Rang hiện mơ tôi dừng khép kia đây. Buổi tối mình em các bạn. Thịt chuột nấu canh chuối. Đau chưa? Đau đây. Làm bẫy được con chim sẻ. Làm bậy được đúng một con chim sẻ. Ăn cơm với một con chim sẻ đó. Bỏ vô xong rồi bỏ nhiều nước không? Bỏ lá chua vào. Chỉ nên có quên. Chào ba bắn xong không? Các bác nha, hôm nay thì mấy anh em lại vào rừng để đi tìm ong các bác. Nhưng mà trời thì không nắng lắm. Không biết là có ong đến nước không. Thôi, kiếm canh thôi. Em xuống từ buổi sáng nên là bây giờ phải đi thả lưới kiếm ăn đó các bạn. Khả năng hôm nay đi tìm ong là móm rồi. Này trời không nắng mấy các bạn. Xin canh. Bây giờ đến khu vực anh em chuẩn bị thả lưới rồi đây các bạn. Cũng không quay vừa ca được. Bây giờ mới khoảng 8-9 giờ thôi các bác. Vâng là bọn em xuống thì không mang theo thức ăn đâu. Cho nên là xuống có cái gì thì ăn cái đấy thôi các bác. Lạnh lắm. Rất siêu lạnh rồi. Ở nhà thì nắng vào rừng lạnh thế này. Lấy xem nó ngọt gì rồi. Lấy em trộm. Nhắc hình mà. Được một em đầu tiên các bạn. Cái này thì người Thái bọn em thì gọi là con bà siêu. Còn tiếng phổ thông thì em không biết là gọi cá mương. Biết đang vướng kiểu gì đây. Nhiều trứng lắm. Đây một em đó các bạn. 2 em. Xuyên đôi luôn. Nhấc lên chưa? Ui đây. Ui. Đây 2 con này. 2 con. 2 con này to đấy. Dài 6 múi đấy. Nhưng mà múi hơi méo, hơi lệch. Tưới toàn lá các bác này. Thì sẽ thông báo là có người yêu nha các chị em nhá. Thả được một lần lá không. Đấy, thả vũng trên kia thì cá nhỏ quá các bạn, không dính lưới. Tiếp tục chuyển xuống vũng dưới này. Anh đang đi xem mấy cái vũng bên dưới xem có cá không, đang đi dò cá. Này được thêm 2-3 con các bạn. Cá đây nhé. Được khoảng tầm 10 con. Bây giờ lưới thì bọn em sẽ ngâm ở cái vũng nước này luôn. Để chiều thì có gì bọn em sẽ quay lại thu sau. Bây giờ thì cũng trưa rồi, anh em về lấy cá về thì chuẩn bị bữa trưa. Các bác nhé. Đang tiến hành một ca này nữa các bạn. Hôm nay mới xuống thì chắc ong thì cũng không đi tìm rồi.
các bạn. Nấu canh rang, nấu canh rang. Ôi rồi ôi. Đây rồi. Nó mang đá. Bắt thôi. Đang tưởng là nồi cá này móm mà. Đây rồi. Được. Có cái ăn nhiều cá thế. Nhiều cá quá. Con cơ mà. Bắn 10 con cơ mà. Anh em đi với nhau mà chả tin tưởng nhau thế nào. Mà trên đấy còn không á? Đây. Mọc chưa trông. Mọc chưa trông. Thì không nói nhưng nhiều thì cả đông, nói nhiều không nói nhưng ít thì cả đông. Đây các bác này. Cái măng này thì thân trên của nó thì ăn thì rất chi là đắng, nhưng mà cái củ bên dưới của nó đây là ăn thì lại ngọt, không hiểu kiểu gì. Củ ngọt này. Cái ăn đầu tiên này xem. Không. Cô à. Mày làm cho tao dại. Mày còn kiếm được ít bằng đắng không ạ? Bò chỗ 10 con cá này thì nó đỡ lạc lõng. Đỡ hẳn 10 con. Tao nhớ mãi tao hình thành một thằng linh. Ba anh em ăn có con chim sẻ. Làm bấy được con chim sẻ. Làm bậy được đúng một con chim sẻ. Ăn cơm với một con chim sẻ đó. Bỏ vô xong rồi bỏ nhiều nước không? Bỏ lá chua vào. Thì nên có quên. Nói chung đêm thì Thì đấy là lốt bò nhỉ? là lốt mù. Bên kia có mà là lốt mình trồng được chưa? Chẳng biết bữa lượt cháy hết. Càng phải áp. Cho nó chua càng đắng. Cả cay cay. Lá này là lá da su da xoan đấy. Nấu là mình phải hơi qua lửa, nó mới đắng, nó mới chua được. Này đi rừng thì có món cá nấu bằng đắng ấy, cơm trắng. Hello, chào các bác nha. Mời các bác ăn trưa với bọn em nhá. Các bác mời cơm nhá. Thử miếng bằng đắng rồi. Được miếng cá trăm cỏ Bà này. sẽ ngon không? Quá ngon. Tán trứng này. 110 này, nhiều trứng lắm. Đây là mùa cá để trứng mà. Rồi, thiếu ớt. Nó ớt này. Hợp không? Cái này thiếu protein mọi người ạ. Đắng. Món chè của nó con này. Điều buộc cầm miệng lán cầu. Một cái mồm này, một cái phạt đây này. Phương tơ đó. Có mày à. Cắt bọc xe lông chè buộc phương tơ tăng hàm mà ôm mà xem á đó. Ý cày nữa. Tắt máy hết đi. Nóng khiếp. Nóng lắm. Vừa nóng vừa đắng. Thời gian bằng cái cồng với nhai này đây. Khi mấy anh em ăn cơm xong thì bắt đầu ra bãi ong lấy nước xem đây các bác. Xem hướng nó bay đường nào. Cái bãi ong này thì khá nhiều ong đấy các bác. Sờ trên đây phải 50 đến 100 quân. Lên mâm đi. Này đó thì cái ăn cái này. Đây, sau một lúc tìm kiếm đã tới nơi rồi các bạn. Nó đây nó nóng quá nó bỏ chỗ luôn. À. Đi vào khe ở dưới này
Chỗ này cũng bình thường mà. Nhưng mà máy quay không thấy. Không zoom được nhỉ, cái máy này nhỉ. Em tiếp cận được nửa tổ ong các bác nhá. Tổ ong ngay trên đầu đây rồi. Nhưng mà cây các bác này rộng, có treo cực luôn các bác. Mình trèo được 10 phút mà mới lên được một nửa cây, chắc khoảng tầm 6 mét thôi. Cực rộng các bạn. Bác thấy chưa? Cao như thế này. Thấy được một tổ ong, một chai mật ong về bán không phải dễ các bạn. Cực kỳ gian nan luôn. Hả? Không biết nhưng mà bồ mật ở bên bên trong. Tổ này bồ mật lại quay về bên trong gốc các bác này. Đây này. Đây nha. Bù kín quá. Thôi cổ này khá khó đây rồi. Chắc em là bắt xem bồ mật này. Tôi mới chỉ bám kín mới chỉ cắn bám là mưa là mưa cắn kịp kẹt quá chứ cái đấy vừa cơ nhá. Quá đây các bác nha, từng nhộng đây. Mà đây các bác nha. Rộng quá không quay được. Phải tầm hơn 4 cân đấy các bạn. Mật khá là đẹp. Vất vả. Đây tổ ong. Thôi chào các bác nha. Bây giờ thì bọn em cũng thu đồ để lên với hai anh em trên kia thôi. Bọn em đi tìm ong thấy tổ gà rừng đây các bác. Không biết có mấy trứng này. Đi qua thấy mẹ nó bay ra. 1, 2, 3, 4, 5 quả. Các bác, hôm nay thì bọn em đi nhấc lưới các bạn. Lúc chiều đi rừng bọn em có thả sẵn đây, chiều tối kiếm thức ăn. Hôm nay đi tìm ong mà móm, may còn có tay lưới để thả. Bây giờ thì em sẽ tiến hành xuống lấy lưới các bác nhé. Nhìn sơ qua thì cũng thấy dính rồi đấy. Bắt được con cua. Có hàng các bạn. Này. Ui được con cá đấy này anh này. Con cá sứt môi này. 2 con luôn. Ui đây 2 con nheo này. Ui cá nheo các bác này. Ui đây cá trắng này, cái cá bống đá. Ui đây là một con cá sứt môi nữa này. Con này lâu lắm em mới thấy đấy. Này, này các bác xem này, môi nó kiểu bị sứt này.
Vậy họ gọi là cá sứt môi. Đây, cá trắng. Ui, đây có cá nheo các bạn, 2 con. Ui, đây con nữa, 3 con. Con này trúng mánh rồi. Ui, toàn cá nheo các bạn. Đây là nằm sau cá nheo đấy. Cũng chưa thả thì không thấy có cá mấy. Em ngâm mà chỉ cá nheo đêm nó mới cho ăn. Đêm cái gì? Ui, sao lại được con cua này? Cái đi không thì nó cắn hết lưới đấy. Lưới trực tiếp luôn. Đi thả lưới gặp cua dính lưới này thì xác định hư lưới, cắn kinh lắm. Ui, đây nữa, một em nheo. Ui, ui, con cua ăn. Ui, con này con cua ăn hết rồi cần. Này, con này nó ăn nát rồi, dính vào lưới nữa. Này, con này tủ cua cũng to đấy. Thôi thả thôi. Thôi, to chưa đạt tiêu chuẩn bắt. Ai mới mắc một kiểu ấy nhỉ? Đây Cua ăn bắt đầu. Này cá lắc láo. Cá này gọi cá lắc láo này. Cá màu gà. Lắc láo còn gọi là tiếng Thái gọi là pá pung đấy. Mình gọi là cái treo đồi ấy. Thì lại dính cái gì rồi? Cái cây. Ui, con cua này to, con này to. À, con này thì không tha. To phải đấy. Thôi sẽ lưới vậy. Ui, con này to rồi. Cắn lưới anh thì phải lấy. Đấy cũng phải lấy. Cắn nát hết lưới các bạn. Này, cua to. Anh bị lại con nó chạy ra mất đấy. Để ăn hết cá này. Này. Cá nheo ăn là lòi đầu ra. Bắt gặp nhiều con các bạn. Con này to em vào đây. Siêu to luôn. Chà. Tao trụ dậy. Bắt được rồi. À, đây có con nhỏ đây này anh, bắt con nhỏ này. Bắt được con tháo chùa màu xanh này các bác này. Đây này, bạn bắt con nhỏ này đi. Này, con này to đấy. Cua. Hãy gặp mấy con trên kia mà nhỏ quá. Mấy mắt trời cua ra cũng khá nhiều. Ui. Ai à, bị nó kèo rồi. Đau quá. À trời. Đấy. Bỏ vào. Yeah, con chạy à? Biết khi hôm nay mang bì đi. Còn cái xô nhỏ quá. Thấy đâu? À, đây à. Chị đã bị kẹp. Thở thả chân đi. Nhỏ thế nào? Toàn của siêu to. Mấy con bé bé này. Hôm nay kiểu trời nên là cua ra nhiều. Ngoài. Có được nhiều không nào? 2-3 lạng. Chắc là buổi trưa mai thôi. Cũng được, nồi đàng hoàng đấy. Gọi là của ăn của đế không ạ?
Vâng, của đấy đã. Bữa này có thêm món thịt sóc các bác. Thịt sáng thì ăn uống kham khổ quá, không có gì. Buổi chiều nó dễ kiếm đồ ăn hơn. Có cá, có sóc. Ken này có ao quả mà. Này, tiếp tục với món nấu cá. Đến cá để Canh này cũng nấu chín rồi, chắc là mua ra để trưa mai, sáng mai ăn sáng thôi, trưa mai ăn thôi. Đây các bác nha, anh em đang làm canh chuối thịt chuột các bạn. Cái này chuối rừng nha các bác, cực kỳ là non luôn ạ. Cái nồi canh đây, thịt chuột đấy các bạn. Cây chuối nấu thịt chuột. Đây, đang còn nướng thêm 2 con đây các bác. Đấy, nướng thêm 2 con. Quá tuyệt vời. Thịt chuột. Thịt chuột nấu canh chuối. Đào chưa? Đào đây, đào đây. Đèn tối quá. Các bạn, bắt tí khoảng 5-6 cân rồi. được đấy, hôm nay qua còn qua Bữa xôm phải lên này chị. Có làm Messi cho con này. Đánh băng cái cho chạc liền ở đó, cần khóa hình. Thì phải đi lấy lưới về mới mình mới quay mọi người ạ. Tại nhà biết thằng người quay lắm. Quay cho mọi người xem nấu ăn cho mọi người thèm. Sóc nướng. Thịt chuột. Sóc nướng. Sóc nướng nguyên con. Rồi còn đây là nấu với chuối rừng. Xong phải. Xong sữa cho ta này. Cà tàng. Hôm nay thì có món canh sóc các bác. Yên sáng. Sóc nấu với chuối. Sóc nướng nữa. hả? Quá hấp dẫn. Đơn giản không mọi người, để đậm chất sinh tồn nhá mọi người. Qua rồi. Để các bác nhé, đây là bữa tối đạm bạc của mấy anh em đi rừng của em. Quá đạm bạc. Thịt sóc với là cái tinh cá rồi cái gì đấy cho hết vào nồi luôn. Mời các bác nhá. Rồi. Chiên em nó. Đấy. Nó Rồi. mới để đâu đấy nhỉ? Chua chua, Đây nha. tí xoài.
À đấy. Miếng nè. Sọc nướng nguyên con khai vị cái đã hay vịt. cắt từ cái chim này Các bạn nhé, tối trong rừng các bạn nhé. Có sóc nướng. Ăn là tóc tóc cơ. Em nấu cà chua, ốc đá này, ốc đá nướng các bạn. thiếu cái gì Đây. Gì bên em à? Rất tuyệt vời bữa cơm trong rừng, nơi mà không có khói bụi thành phố các bạn. đặt sàn không có hai sàn không có hai chục cái này sẽ phải hơn bộ hơn 20.000 một lít đó. Anh ấy chứ mà 1 lít dưới không đây lít dưới này Khờ đấy. Thật sự Hẳn là mưa cần hái bừa đó, có hái để trái thì 35.000 nhưng mà mình hiện Vâng tại nhá. bằng đồng e có hái 50.000 40.000 thì chợ đồ căn lau 10 lít chỉ mình sư một căn rồi. chương trình mukbang bữa tối chứ nó phết mà một chấm thì mình chẳng chứ. em tình nghỉ rồi các bác. Mấy anh em thì đang tranh thủ ăn cơm để đi nghỉ. Bây giờ chắc là khoảng 10 giờ rồi. Tạm biệt các bác nhé. Báo luôn. Hẹn gặp lại các bác ở những video sau ạ. tên mở thì bác thì tên hùng bác nó